Giờ mình sẽ đi chôn cột và kéo dây điện. Chú đang làm gì đấy? Chú đang sửa trang trại. Cháu đi đâu đấy? Cháu nhờ một tí. Nhà cháu ở gần đây ấy. Cháu muốn xin kéo điện nhà chú sang được không ạ? Được mà cháu. Cháu cứ lấy dây về cháu kéo dây điện đây sang. Vâng, thế cháu cảm ơn nhé. Thì tí cháu lấy dây để cháu kéo ở đây nhé. Được cháu. Cảm ơn chú ạ. Cháu về. Đây có một cây bị đổ. Mình sẽ chặt nó đi làm cột điện.
một hố này là xong rồi. Trời nắng quá mình phải làm nhanh lên. Gì kêu ấy nhỉ? Lucy ra đây. Lucy ơi, nhìn xem con gì kêu kìa. Con lợn bị mắc ở đây này. Lucy đi vào đi. Đi vào tìm đi Lucy. Lucy. Mắc ở đây rồi. Nào. Mắc dây rồi. Con này chắc là nó đi lạc rồi Lucy ơi, không được cắn nhá. Xem nào. Ôi, Lucy đừng cắn nó. Lucy ơi, Lucy đừng cắn. Lợn đi lạc rồi. Này có bị đau ở đâu không? Lucy ơi, con lợn đi lạc này. Lucy ơi, đi. Về này. Con lợn này bị lạc chắc là đói lắm rồi. Ăn đi. Lucy ơi, từ giờ mày có bạn rồi đấy. Nó đi lạc cái này chắc là đói lắm rồi. Tí mình sẽ đi mua gì đó cho nó ăn. Lucy ơi, đừng cắn em lợn nhá. Lucy ơi, ở đây trông em nhé. Để chị đi mua đồ ăn cho hai đứa.
này được không? Không lấy loại này được anh ạ. Lấy loại này với con kia. Rồi. Em lấy con này anh ạ. Anh chở đi hộ em không hả? Rồi. Thì anh chở hộ em. Được chưa ạ? Mỗi người một đầu. Bảo người ta cầm vào tay kia mỗi người một đầu để người ta đủ không ạ? Rồi. Một lần nha. Em ơi cho chị đi về với nhá. Em ơi để ở đây cho chị được rồi. Kia đừng khó đi đó. Ngược lại không vậy. Đàn mình đều phong phú. Về đây. Lucy. Lucy, Lucy. Uống sữa nha.
từ nào. Đây. Đói lắm rồi. Lucy. Lucy ơi, về uống sữa này. Lucy. Lợn ăn trước nha. Lợn đói lắm rồi. Đây. Hết rồi, hết rồi. No chưa? Ăn no chưa? Đi ngủ đi.
Nó nằm đây nhá. Đi chơi đi, thôi đi chơi đi. Đi chơi với Lucy nhá.